Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 131, sau khi Vương Lâm thành công luyện chế tiên vệ, anh ấy liền lấy ra kiếm cự phú rồi dùng thần thức dung nhập vào trong nó. Tức thì, Vương Lâm liền lạc vào trong một không gian vô tận màu vàng rực. Ở bên trong đó, anh ấy bắt đầu khám phá mọi thứ về kiếm cự phú. Cứ thế thời gian trôi qua, không lâu sau, ở trong cái hang sâu, Vương Lâm vẫn ngồi lặng yên tại chỗ mà trong mắt vẫn không có chút thay đổi gì. Trong sự cô độc, Vương Lâm bất giác nhớ về gia đình thì lẩm bẩm: mộ của cha mẹ, không biết có người đến tảo hay không. Nói rồi, từng hình ảnh xưa cũ cùng cha mẹ lại hiện về trong mắt. Mang theo cảm xúc bồi hồi, Vương Lâm lấy ra một tiểu cầu phát ra bạch quang yếu ớt. Bên trong cầu là hình bóng mờ ảo của Lý Mộ Uyển, người duy nhất bầu bạn, sưởi ấm tâm hồn hắn giữa những nơi lạnh lẽo này. Vương Lâm nâng niu tiểu cầu thì thầm nói: mỗi người đều không giống nhau, hạnh phúc của ta đó là bầu bạn với cha mẹ, bầu bạn với Uyển Nhi. Nói rồi, Vương Lâm lại tiếp tục nhìn ngắm tiểu cầu, ánh mắt anh ấy man mác buồn. Cứ thế, khoảng không xoay chuyển, 3 năm nữa lại trôi qua. Trong khoảng thời gian này, ngoại giới biến chuyển dữ dội khi lực hút từ đáy vực bùng nổ như gió lốc, khiến Vương Lâm khó lòng thoát ra được. Tuy nhiên, trong thời gian đó, Vương Lâm dồn hết tâm trí để cảm thụ ý chí bên trong kiếm cự phú thì đã thu được thành quả. Đầu tiên, sau khi Vương Lâm dung nhập vào bên trong kiếm cự phú, anh ấy phát hiện kiếm này chỉ có một thức, đó là Trảm La Quyết. Thế nhưng, vào khoảnh khắc Vương Lâm học xong Trảm La Quyết, kiếm cự phú khổng lồ bỗng chốc tiêu tan, giống như nó đã hoàn thành sứ mệnh truyền thừa. Đến đây, Vương Lâm mới nhớ ra cuộn tranh từ lúc trước, anh ấy liền mở nó ra. Cuộn tranh trải ra ở giữa không trung, bên trong dần dần hiện ra thân ảnh một nữ tử mờ mịt. Lại một lần nữa, thanh âm từ cuộn tranh vang lên nói: đi xuống. Thanh âm này vừa dứt, chỉ thấy Vương Lâm sắc mặt không vui, lập tức đóng nó lại rồi thu vào trong túi trữ vật của mình. Thế nhưng sau động tác ấy, Vương Lâm lại tò mò không biết dưới hố sâu ngoài kia có cái gì, tại sao nữ tử trong cuộn tranh lại xuất hiện nhiều lần như vậy. Hít sâu một hơi, Vương Lâm lại tiếp tục nhắm mắt ngưng thần. Bất chợt vào một ngày, Lôi Oa sau thời gian ngủ vùi cũng đã thức tỉnh. Thân hình nó giờ đây nhỏ bé nhưng lại cực kỳ nhạy cảm với lôi uy. Khi Vương Lâm búng ra một đạo thiểm điện, con ếch lập tức vươn lưỡi nuốt gọn. Nhìn nó thích thú như vậy, Vương Lâm gương mặt bây giờ mới vui vẻ hơn một chút. Tiếp theo, Vương Lâm nhắm mắt để tâm thần đắm chìm vào đạo niệm với hai thức sẵn có là đạo hóa hoàng tuyền và ngưng hóa tuyển hồn. Nhận thấy thức thứ hai còn thiếu một mạng hung sát, vì thiên quỷ chỉ có hung mà vô sát, Vương Lâm tự nhủ rằng nếu rời khỏi nơi này, mình sẽ đi khắp nhân gian xúc khí hung sát từ hồn phách phàm nhân để hoàn thiện tuyển hồn. Nghĩ xong, Vương Lâm định rời đi thì bất chợt anh ấy có cảm giác đau đớn. Bây giờ, Vương Lâm mới nhận ra sự dị biến của sát lục chi tâm, thứ vốn đã được hắn chuyển toàn bộ sang con rối tiên vệ từ 3 năm trước. Đến đây, Vương Lâm mở mắt nhìn ra bên ngoài cái khe, chậm rãi vươn đầu ngón tay phải qua ranh giới phía trước. Ngay lập tức, hắn cảm nhận được sự đau đớn khi lớp da bị luồng xoáy cắt vào. Vương Lâm vận tiên lực, khoanh chân ngồi xuống để chống cự và cảm nhận luồng khí âm hàn đang xâm nhập kinh mạch. Sau vài ngày, hắn tiếp tục bước thêm một bước nữa tới vị trí có lực hút lớn hơn. Làm xong, Vương Lâm bất chợt lẩm bẩm: vẫn không đủ. Cùng lúc đó, tại chỗ gấp khúc bên cạnh hố sâu, đàn văn thú bay chi chít nhưng không dám lại gần vì sợ lực hút. Dẫn đầu chính là văn thú của Vương Lâm, nó đã quanh quẩn bên hố sâu suốt 3 năm, nhiều lần muốn nhảy xuống nhưng lại dừng lại, miệng không ngừng phát ra tiếng kêu gào như đứa trẻ gọi người thân. Ở dưới hang động, Vương Lâm sau thời gian quan sát, anh ấy thấy một truyền tống trận cổ xưa nằm trên bãi đá cách mình không xa. Sau khi im lặng tính toán, Vương Lâm bật người nhảy ra khỏi miệng khe, lao thẳng về phía bãi đá cùng với thất tinh kiếm trận theo sát. Ngay khi rời khỏi ranh giới an toàn, một lực hút kinh khủng từ dưới hố sâu tác động lên người hắn mạnh hơn gấp bội. Lập tức, Vương Lâm dùng thất kinh kiếm trận vờn quanh mình với tốc độ cực đại, tạo thành một cơn lốc xoáy để kháng lại lực hút kinh người từ hố sâu. Tuy nhiên, lực đẩy của kiếm trận vẫn không đủ sức chống chọi, khiến cả người và trận pháp bắt đầu bị hút lệch xuống dưới. Ngay khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, Vương Lâm liền triệu hồi tiên vệ. Vừa xuất hiện, nó đã niệm chú và kết thủ quyết, hóa thành một cơn lốc màu đen mạnh mẽ, chặn đứng lực hút của trong thoáng chốc. Nhờ sự hỗ trợ của con rối tiên vệ, Vương Lâm thuận lợi bước lên tảng đá lớn nơi có truyền tống trận và hít sâu một hơi nhẹ nhõm. Đến đây, Vương Lâm lập tức tọa thiền để mượn lực hút kéo những sợi tơ đỏ, tàn dư của sát lục tiên quyết ra khỏi cơ thể. Khi không còn tiên vệ che chắn, lực hút khủng khiếp ập đến khiến Vương Lâm vô cùng đau đớn. Thế nhưng, sợi tơ sát lục tiên quyết cũng dần biến mất. Tuy nhiên rất nhanh không chịu nổi áp lực, Vương Lâm phải lập tức quay về. Chân vừa chạm đất, Vương Lâm như kiệt sức khiến thân thể khẽ lảo đảo. Suốt mấy tháng sau đó, anh ấy liên tục ra vào giữa cái khe và bãi đá. Hành động này lặp đi lặp lại, cứ như là tập duyệt. Cho đến năm thứ tư bị kẹt tại đây, sợi tơ đỏ sát lục tiên quyết cuối cùng cũng thoát khỏi đầu ngón tay anh ấy. Vương Lâm nhìn xuống truyền tống trận dưới chân nhưng không rời đi ngay, hắn quyết định ngồi lại để cảm ngộ lực hút. Vương Lâm thay đổi phương pháp, thay vì chống cự, hắn thả lỏng toàn bộ tâm thần để cơ thể trở nên trong suốt, cho phép lực hút xuyên thấu qua người. 3 năm trôi qua, thất tinh kiếm trận đã cắm định trên mặt đất, còn Vương Lâm như hòa làm một với tảng đá. Đến năm thứ 13, Vương Lâm đột nhiên mở mắt rồi đứng dậy. Sau đó, anh ấy vào hư không như một phàm nhân để mặc cơ thể rơi tự do xuống hố sâu. Trong lúc rơi xuống với tốc độ chóng mặt, Vương Lâm vẫn nhắm nghiền mắt,
đem toàn bộ tâm thần hóa thành ý niệm duy nhất, đó là trở thành lực hút. Giữa lúc đang rơi, Phương Lâm đột ngột mở mắt và mỉm cười, thân hình hắn dừng lại giữa không trung một cách không tưởng. Lúc này, cả nguyên thần và thể xác của hắn đã hoàn toàn dung hợp, trở thành một bộ phận của lực hút phía dưới. Nhìn xuống vực sâu vô tận, Vương Lâm khẽ nói: "Đến lúc rời khỏi rồi, đệ tam thức trong thần thông đạo niệm của ta, Hoàng Tuyền chi lực." Nói rồi, Vương Lâm định bay lên khỏi hố sâu thì bất ngờ thanh âm của nữ tử trong bức tranh bỗng vang lên bên trong nguyên thần nói: "Đi xuống, van xin ngươi, đi xuống, mang ta đi xuống. Ta không ra khỏi bức tranh này được, ngươi cũng không gặp phải gì nguy hiểm đâu, ta chỉ muốn nhìn một lần." Đến đây, Phương Lâm trầm ngâm nhìn chăm chú vào nữ tử trong tranh rồi đáp: "Ta không giúp được ngươi, nếu ngươi muốn rời đi thì đi đi." Nói rồi, Phương Lâm xoay người định rời khỏi đây thì bất chợt nữ tử kia lên tiếng nói: Ngươi không muốn biết lai lịch thực sự của hạt châu trong nguyên thần sao? Ngươi không muốn cho tàn hồn của nữ tử trong hạt châu đó sống lại sao? Ngươi vừa nói cái gì? Ta có thể nói cho ngươi lai lịch thực sự của hạt châu, ta có thể cho ngươi phương pháp làm sống lại linh hồn trong đó, thậm chí cả cơ hội rời khỏi nơi này." Nghe vậy, không chút do dự, Phương Lâm liền cầm lấy bức tranh lao thẳng xuống đáy hồ sâu tối mịt, bất chấp mọi hiểm nguy. Vừa đi, nữ tử kia vừa trấn an nói: "Ngươi yên tâm, ta không gạt ngươi đâu, ta có thể nói ra những lời này đã phải hạ quyết tâm rất lớn. Gần tới rồi." Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, càng xuống sâu, xương khí và lực hút càng mạnh. Cuối cùng, một dòng xoáy khổng lồ hiện ra. Nhìn nó, Vương Lâm giật mình hỏi: "Đây là?" Đáp lại, nữ tử liền nói: "Đó là thông đạo trở về quê hương ta, La Thiên Tinh Vực. Ta đã đưa ngươi tới đây rồi, giờ tới phiên ngươi. Muốn nghe một chuyện xưa không?" "Không hứng thú." Rất lâu trước đây, tứ đại tiên giới gồm phong, vũ, lôi, điện, La Thiên Tinh Vực của ta chính là lôi tiên giới. Thiên Nghịch Châu không thuộc về Liên minh tinh vực mà nó xuất hiện sớm nhất trong La Thiên Tinh Vực của chúng ta. Khi hạt châu này xuất hiện, nó từng gây rúng động La Thiên Tinh Vực trước khi mất tích và xuất hiện tại Vũ Tiên Giới. Truyền thống trận cổ này là do ngươi thiết lập sao? Không phải ta, thế nhưng đây chắc chắn là do tu sĩ của La Thiên Tinh Vực thiết lập. Thiên Nghịch Châu ta đã nói, còn về tàn hồn xinh đẹp kia, ngươi giúp ta trở về La Thiên Tinh Vực, ta chắc chắn sẽ cầu xin tổ tiên giúp ngươi cứu sống tàn hồn này. Tại La Thiên Tinh Vực, ngươi là đệ tử của tông phái nào? La Thiên Tinh Vực không giống như Liên minh tinh vực các ngươi, không có tông phái, chỉ có gia tộc tu chân. Gia tộc của ta là Hướng gia ở Đông Lâm Tinh. Song xoáy này sợ rằng với tu vi của ta không thể thông qua. Ngươi có Thiên Nghịch Châu, nhất định có thể qua được. Nghe vậy, Vương Lâm đột nhiên dao động, anh ấy không muốn đánh cược, anh ấy liền hướng về phía trên mà bay lên. Thế nhưng nữ tử kia không can tâm, cô ta liền hỏi: "Ngươi không muốn để tàn hồn kia khôi phục sao?" Nghe vậy, Vương Lâm không đáp, mặc cho nữ tử la hét, đe dọa. Vương Lâm vẫn giữ sắc mặt âm trầm mà lao đi. Sau đó, anh ấy đi tới một cái khe đá, ném bức tranh vào sâu bên trong vách đá, rồi liên tục thi triển hàng loạt cấm chế, phong ấn cái khe lại. Điều này cũng bởi Vương Lâm biết bức tranh này không thể hủy diệt, nhưng để trừ hậu họa, anh ấy quyết định phong ấn nàng vĩnh viễn. Sau khi lấp kín miệng khe, Vương Lâm vẫn chưa rời đi mà kiên nhẫn phục kích ở gần đó. Đúng như dự đoán, mấy ngày sau, từ chỗ phong ấn phát ra ba động yếu ớt khi nữ tử cố gắng thoát ra. Vương Lâm lập tức điều khiển con rối tiên vệ sáng thêm một đạo phong ấn nặng nề, khiến nữ tử bên trong phải hư thảm. Sau khi đảm bảo phong ấn đã hoàn toàn triệt để và không còn kẽ hở, Vương Lâm mới thu hồi tiên vệ, lặng lẽ bay đi khỏi hố sâu. Vừa bay lên từ hố sâu, Vương Lâm vừa suy tính kỹ lưỡng về lời nói của nữ tử trong tranh. Đến đây, Vương Lâm quyết định sẽ tự mình tìm đến La Thiên Tinh Vực và gia tộc Hướng gia ở Đông Lâm Tinh tìm cơ hội cứu sống Uyển Nhi. Và liệu kế hoạch tẩu thoát của Vương Lâm có thành công? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.